Sinh tồn tự nhiên review, hãy đăng ký và theo dõi chúng tôi. Đây là động lực to lớn để chúng tôi tạo ra những video thật ý nghĩa gửi đến người xem. Chân thành cảm ơn. Hôm nay, khi nhiếp ảnh gia đến nhà Ali như thường lệ, bầu trời trên vùng núi Zagros đang rất đẹp. Ánh nắng trải rộng khắp khoảng sân trước nhà. Nắng chiếu lên những mảng đất còn dang dở, lên những dụng cụ sửa chữa được đặt ở một góc, lên khu vườn nhỏ mà Ali và bà Hilda vẫn cố gắng chăm sóc từng ngày. Bề ngoài, mọi thứ dường như bình yên. Nhưng bên trong căn nhà ấy, không khí vẫn mang theo sự căng thẳng của những chuyện chưa được nói rõ. Từ khi biết Parisa có thể đang mang thai, Ali đã thay đổi cách đối xử với cô. Anh không còn muốn Parisa phải làm những việc nặng nhọc, không muốn cô phải ra nắng lâu, cũng không muốn cô tiếp tục khuân vác hay lao động quá sức như trước. Dù giữa hai người vẫn còn rất nhiều mâu thuẫn, Ali vẫn hiểu rằng nếu Parisa thật sự đang mang trong mình đứa con của anh, thì sức khỏe của cô cần được đặt lên trước. Vì vậy, Ali chỉ để Parisa làm những việc trong khả năng của mình. Những việc nhẹ nhàng trong nhà, chuẩn bị thức ăn, pha trà hay giúp đỡ bà Hilda khi cần thiết. Còn phần việc ngoài sân, Ali muốn tự mình làm cùng bà Hilda. Khoảng sân trước nhà vẫn cần được sửa lại. Dù lưng bà Hilda vẫn còn đau, bà cũng không thể ngồi yên nhìn Ali làm việc một mình. Có lẽ đối với bà, Ali đã gánh vác quá nhiều rồi. Tất cả đều đang đè nặng lên vai người đàn ông ấy. Vì thế, bà Hilda vẫn cố gắng ra sân phụ. Trong lúc ở trong nhà, Ali nhìn Parisa rồi hỏi cô: Parisa, mùi thức ăn có làm em khó chịu không? Parisa chỉ đáp ngắn gọn: không sao đâu. Bà Hilda thấy vậy cũng nhẹ nhàng nói: để tôi giúp cô. Nhưng Parisa lại nói rằng tay mình đang bị thương, cần phải băng lại. Câu nói ấy khiến Ali nhớ đến chuyện xảy ra những ngày trước. Anh nhớ lại những lần Parisa nôn mửa, nhớ đến việc mọi người từng hỏi cô có mang thai hay không. Nhưng khi ấy, Parisa đã không nói thật. Ali không thể kìm được sự bức bối trong lòng. Anh nói: lúc cô nôn, chúng tôi đã hỏi cô có mang thai không. Sao cô lại lừa chúng tôi? Parisa nhìn Ali, rồi cô đáp lại bằng giọng đầy lạnh lùng: tôi không cần nói sự thật cho các người. Anh không có quyền biết tôi mang thai. Câu nói ấy khiến không khí trong căn nhà chợt trùng xuống. Bởi với Parisa, có lẽ cô vẫn cảm thấy mình không được tôn trọng. Nhưng với Ali, đó lại là một nỗi đau khác. Anh nhìn Parisa rồi nói: tôi là cha của đứa bé. Đó không chỉ là một câu trả lời, mà là lời khẳng định của một người đàn ông đang hoang mang. Dù từng muốn ly hôn, dù đã từng mệt mỏi đến mức muốn buông xuôi cuộc hôn nhân này, Ali vẫn không thể xem việc Parisa có mang thai là chuyện không liên quan đến mình. Nếu thật sự có một đứa trẻ đang lớn lên trong bụng cô, thì anh không thể bỏ mặc, không thể quay lưng, không thể chỉ nghĩ đến những tổn thương mà mình đã phải chịu. Một lúc sau, Ali cùng bà Hilda bước ra ngoài sân. Ali đã đổ nước vào thùng từ trước, rồi cả hai bắt đầu làm việc. Từng nhát kéo qua nền sân khô cứng, từng phần đất được gom lại, từng chỗ thấp được bù thêm, để khoảng sân dần bằng phẳng hơn. Ali nói rằng ngày mai, anh sẽ dậy sớm để lát gạch cho khu vực bể bơi. Có lẽ đó là một phần trong dự định mà anh vẫn muốn hoàn thành. Không chỉ để sân nhà đẹp hơn, mà còn để các con sau này có một nơi vui chơi. Một góc nhỏ đủ để tuổi thơ của chúng có thêm niềm vui, giữa những bộn bề mà người lớn vẫn đang phải gánh chịu. Bà Hilda vừa làm vừa nói: gạch làm tay tôi đau quá. Ali nghe vậy cũng nhắc bà phải cẩn thận. Nhưng bà vẫn không ngừng tay, bởi bà hiểu rằng những việc như thế, nếu không làm hôm nay, sẽ phải làm vào ngày mai. Còn Ali thì nói rằng dưới nắng nóng thế này, nhựa đường rất dễ tan chảy. Mọi thứ đều phải được tính toán đúng lúc. Làm quá muộn thì khó, làm không cẩn thận thì lại phải sửa. Cũng như căn nhà này, từng mét đất, từng món đồ, từng luống rau nhỏ, từng khoảng sân, đều là công sức của Ali và bà Hilda. Họ đã không có nhiều tiền để làm mọi thứ một lần cho xong. Vì thế, từng chút một, họ phải tự tay vun vén, tự tay sửa chữa, tự tay gìn giữ. Có lẽ bởi vậy, Ali luôn vô cùng trân trọng căn nhà này. Không phải vì nó rộng lớn hay đầy đủ,
mà vì trong từng góc nhỏ của nó đều có mồ hôi của anh, có sự tần tảo của bà Hilda, có những ngày nắng gắt, có những đêm mệt mỏi, và có cả hy vọng rằng một ngày nào đó nơi đây sẽ thật sự trở thành mái ấm bình yên cho tất cả mọi người. Một lát sau, khi khoảng sân trước nhà Ali vẫn còn ngổn ngang đất cát và dụng cụ sửa chữa, một người đàn ông lạ đã đến. Đó là người thợ mà Ali thuê để sửa lại bể bơi. Có lẽ với Ali, bể bơi này không chỉ là một công trình nhỏ trong sân. Anh muốn sửa nó thật chắc chắn. Muốn sau này các con có thêm một góc để vui chơi. Muốn căn nhà vốn đã trải qua quá nhiều mệt mỏi cũng có một nơi mang lại niềm vui cho lũ trẻ. Ali nhìn phần bể còn dang dở rồi nói với người thợ: "Tôi phải đổ hết cát ở đây đi. Hôm qua chúng tôi đã đổ nhựa đường vào bể bơi. Sáng mai chúng tôi phải lát gạch. Tôi cũng đã mua gạch rồi." Công việc tưởng như đơn giản, nhưng để hoàn thành được một bể bơi nhỏ, Ali vẫn phải tính toán từng phần. Cát phải được dọn sạch, lớp nhựa đường phải được giữ ổn định, gạch cần được lát đúng lúc. Đúng lúc Ali và người thợ đang trao đổi, Parisa từ trong nhà bước ra. Có lẽ nhìn thấy công việc đang tiếp tục, cô lại cảm thấy bực bội. Parisa nói với người thợ: "Cái bể bơi này sắp hỏng mất rồi, không cần phải tốn nhiều tiền như thế." Rồi cô yêu cầu người thợ rời đi. Những lời nói ấy khiến Ali lập tức bước ra. Anh không muốn Parisa can thiệp vào công việc mà mình đã tính toán từ trước. Ali chất vấn cô rằng cô không nên xen vào chuyện của anh, bởi số tiền, vật liệu và công sức cho bể bơi này đều là những điều Ali đã tự lo liệu. Anh cũng nhờ bà Hilda đưa Parisa vào trong nhà. Nhưng Parisa vẫn đang tức giận. Cô nói: "Tôi không muốn vào đâu. Cứ sửa bể bơi của anh đi." Câu nói ấy nghe có vẻ lạnh lùng, nhưng có lẽ phía sau đó cũng là sự bất mãn mà Parisa đã giữ trong lòng từ lâu. Còn Ali lúc này không muốn tiếp tục đôi co. Anh hiểu rằng chỉ cần thêm vài lời nóng này, một ngày làm việc vốn đã mệt mỏi sẽ lại biến thành một cuộc cãi vã không hồi kết. Sau khi bà Hilda đưa Parisa vào trong, Ali quay lại nói chuyện với người thợ. Anh nói rằng mình cần mua thêm một tấm lưới. Người thợ cũng đồng ý, bởi khi chưa thể lát gạch ngay, bể bơi cần có lưới che chắn, không chỉ để tránh bụi bẩn, mà còn để che nắng. Nếu ánh nắng chiếu trực tiếp quá lâu, lớp nhựa đường trong bể rất dễ bị nóng lên và tan chảy. Ali nói rằng anh sẽ đi mua. Anh cũng dự định tự mình mua thêm xi măng. Người thợ hỏi Ali cần bao nhiêu mét lưới. Ali đáp rằng chỉ cần che quanh phần mép bể. Phần đáy không cần che, bởi dưới đáy đã có lớp nhựa đường, và lớp đó sẽ giúp bể không bị thấm nước. Nghe qua, đó chỉ là những tính toán trong sửa chữa. Nhưng với Ali, mỗi chi tiết đều quan trọng, bởi nếu làm không kỹ từ đầu, sau này lại phải sửa lại. Mà sửa lại thêm tiền, thêm sức lực và thêm những ngày mệt mỏi. Một lúc sau, người thợ chuẩn bị tạm biệt để rời đi. Trước khi anh đi, Ali nói rằng anh sẽ chờ. Ali dự định mua 10 bao xi măng, để sáng hôm sau mọi người có thể tiếp tục hoàn thiện bể bơi. Rồi anh cũng gửi lời xin lỗi người thợ, thay cho những lời nói khó chịu của Parisa lúc nãy. Người thợ chỉ nhẹ nhàng đáp: "Không sao đâu." Có lẽ anh cũng hiểu, mỗi căn nhà đều có những nỗi lo riêng, có những áp lực mà người ngoài không thể nhìn thấy hết. Người thợ rời đi, còn Ali vẫn đứng lại bên phần bể bơi chưa hoàn thiện. Phía trước vẫn là đất cát, là xi măng cần mua, là tấm lưới cần tìm, là một ngày mới với rất nhiều công việc đang chờ. Nhưng Ali vẫn muốn tiếp tục, bởi với anh, từng mét sân được sửa lại, từng viên gạch được đặt xuống, không chỉ là việc xây một bể bơi, mà còn là cách anh cố gắng giữ lại một chút niềm vui cho căn nhà vốn đã có quá nhiều điều cần phải hàn gắn. Sau khi người thợ rời đi, cũng đã đến giờ ăn trưa. Khoảng sân trước nhà Ali vẫn còn vương mùi đất, xi măng và cái nắng gay gắt của buổi trưa. Ali nói với bà Hilda rằng cánh cổng đã làm xong rồi. Mọi thứ đều ổn. Ít nhất, một phần công việc nặng nề ngoài sân đã được giải quyết. Nhưng bên trong căn nhà, những rắc rối khác vẫn chưa hề lắng xuống. Bà Hilda nhìn Ali và Parisa, rồi nhẹ nhàng khuyên cả hai đừng tiếp tục cãi vã trước mặt người khác. Sau đó, bà gọi Parisa lại ăn cơm. Nhưng Parisa vẫn còn rất bức xúc. Cô lạnh lùng đáp: "Tôi không muốn ăn."
Có lẽ trong lòng Parisa vẫn không thể chấp nhận chuyện Ali tiếp tục bỏ tiền sửa bể bơi. Với cô, căn nhà đang có quá nhiều khoản phải lo. Và bể bơi lúc này dường như trở thành một khoản chi mà cô không muốn nhìn thấy. Ali nghe vậy chỉ nói, không ăn thì thôi, chúng tôi không ép cô. Nhưng Parisa lập tức đáp lại, không phải việc của anh. Thế rồi, cuộc cãi vã lại bắt đầu. Ali có lý của Ali. Anh muốn sửa sang căn nhà, muốn làm một góc vui chơi cho các con, muốn giữ gìn những gì anh và bà Hilda đã cố gắng dựng xây. Còn Parisa cũng có những nỗi lo riêng. Sợ những kế hoạch của Ali không hề có chỗ cho mình. Và sâu trong lòng, có lẽ cô chỉ mong được lắng nghe nhiều hơn. Nhưng không ai chịu nhường ai. Không ai đủ bình tĩnh để nhìn vào nỗi mệt mỏi của người còn lại. Vì vậy, sự khó chịu cứ lớn dần. Cho đến khi bữa trưa cũng trở nên nặng nề. Ăn xong, Ali lại bước ra ngoài sân. Anh bắt đầu tưới nước lên phần đất trước nhà. Bà Hilda nhắc anh, đừng tưới đất ướt quá. Nhưng Ali nói anh sợ bụi đất bay vào nhà. Anh cũng muốn rửa bớt lớp bụi bám trên sân và những mảng tường vừa bị bẩn sau nhiều ngày sửa chữa. Một lúc sau, Ali gọi Parisa ra phụ giúp đổ nước vào thùng. Nhưng từ trong nhà, Parisa không trả lời. Ali đành bước vào hỏi, vì sao cô không chịu giúp anh một tay? Parisa chỉ đáp lạnh nhạt, việc của anh thì tự làm lấy. Câu nói ấy khiến Ali rất khó chịu. Anh bảo Parisa nên nhìn lại cách cư xử của mình. Nhưng Parisa dường như không còn muốn nghe thêm bất cứ điều gì. Cô vẫn im lặng, vẫn giữ sự lạnh lùng trong lòng. Ali đứng đó một lúc. Có lẽ anh muốn nói thêm, muốn trách cô, muốn hỏi vì sao mọi chuyện nhỏ cũng luôn trở thành căng thẳng. Nhưng rồi anh lại nhớ đến việc Parisa đang mang thai. Và cuối cùng, Ali chỉ im lặng quay lưng bước ra ngoài. Không phải vì anh đã hết bực bội, mà bởi đôi khi, giữa một căn nhà đã có quá nhiều tiếng cãi vã. Im lặng cũng là cách duy nhất để tránh làm mọi chuyện tổn thương thêm. Sau những giờ phút căng thẳng trong nhà, Ali bước ra ngoài sân. Anh chủ động mở sẵn cánh cổng. Bởi một lát nữa, xe chở cát sẽ đến. Khoảng sân trước nhà giờ đã gọn gàng hơn rất nhiều so với những ngày đầu. Đất đã được san bớt. Những phần lộn xộn cũng dần được thu gom. Chỉ cần thêm một lớp xi măng sạch sẽ, khoảng sân nhỏ này sẽ trở nên bằng phẳng, sáng sủa và đẹp hơn rất nhiều. Đó là điều Ali luôn mong muốn. Không phải để khoe khoang, mà bởi căn nhà này là nơi anh và bà Hilda đã cùng nhau cố gắng vun vén qua từng ngày. Một lúc sau, chiếc xe chở cát cuối cùng cũng đến. Ali nhanh chóng bước ra hướng dẫn người tài xế. Anh chỉ tay về phía khoảng sân, nhắc người tài xế cho xe lùi vào đúng vị trí rồi đổ cát xuống nơi cần thiết. Tiếng xe tải, tiếng bánh xe nghiến lên nền đất. Tiếng cát đổ xuống thành từng đống lớn, khiến khoảng sân vốn đang yên tĩnh bỗng trở nên đầy âm thanh và bụi đất. Nhưng đúng vào lúc mọi người đang tập trung cho công việc, Murat bất ngờ xuất hiện. Không ai biết ông ta đã đến từ khi nào. Chỉ biết sự có mặt của Murat lập tức khiến bầu không khí đổi khác. Ali nhìn thấy ông ta liền bước tới. Giọng anh trở nên nghiêm khắc. Ông không được tự ý vào khi chưa có sự cho phép. Ông đến đây làm gì? Mau ra khỏi sân đi. Không có lý do gì để ông muốn vào sân tôi lúc nào cũng được. Nhưng Murat không hề có ý định rời đi. Ông nói rằng mình không đến để cãi nhau. Ông không muốn gây chuyện. Thế nhưng chỉ vài giây sau, Murat lại quay sang trách cả người tài xế chở cát. Ông nói người tài xế không nên mang cát đến cho Ali. Người đàn ông chở cát chỉ biết giải thích rằng mình là tài xế vận chuyển. Anh được Ali thuê. Anh đã nhận tiền để làm công việc của mình. Nhưng Murat vẫn cố tình gây áp lực. Thấy vậy, Ali không thể tiếp tục nhẫn nhịn. Anh nói rõ, Murat, ông không có quyền ở đây. Ông phải rời đi. Đừng quấy rầy chúng tôi. Nếu không, tôi sẽ báo công an. Ali nhắc lại rằng Murat đã tự ý xông vào nhà mình. Rồi anh gọi Parisa lấy điện thoại. Anh muốn Murat rời khỏi đó ngay lập tức. Bà Hilda vội vàng can ngăn.
Bà bảo Ali bình tĩnh. Nhà đang có khách. Người tài xế vẫn đứng đó. Bà không muốn mọi chuyện trở thành một cuộc cãi vã lớn giữa sân. Sau đó, bà Hilda quay sang hỏi Murat. Ông đến đây làm gì? Lúc ấy, Murat mới nói ra mục đích thật sự. Ông đến để đón bà Hilda về. Nhưng bà Hilda lập tức từ chối. Bà nói bà sẽ không đi cùng Murat. Bà bảo ông hãy trở về. Thế nhưng Murat vẫn không chịu buông bỏ. Ông nói nếu không có bà Hilda, ông sẽ không rời đi. Không khí trong sân càng lúc càng căng thẳng. Đúng lúc ấy, Parisa lại nói với Murat rằng vợ ông sẽ không đi cùng ông đâu. Ông nghèo như vậy, ai mà sống với ông? Ông về đi. Những lời nói ấy khiến Murat tức giận. Có lẽ ông cảm thấy bị xúc phạm ngay trước mặt mọi người. Murat bắt đầu nói rằng bà Hilda phải về sống cùng mình, rằng ông phải đưa bà về nhà. Nhưng bà Hilda lập tức phản đối. Bà nói trong đau đớn, Murat, xin ông rời khỏi đây. Tôi không thể sống cùng ông. Ông đã giam cầm tôi. Trong cơn tức giận, Murat chộp lấy một dụng cụ làm vườn. Ông lớn tiếng đe dọa rằng sẽ phá nát căn nhà này. Ông không muốn bà Hilda tiếp tục sống ở đây. Không khí lập tức trở nên nguy hiểm. Ali vội quay lại. Anh yêu cầu Murat bỏ dụng cụ xuống. Rồi Ali nói thẳng, ông phải rời khỏi đây. Hilda không muốn đi cùng ông. Ông không có quyền ép bà ấy. Murat vẫn khăng khăng rằng bà Hilda phải về nhà mình. Ông còn nói Ali đã ép bà Hilda bán vàng, rằng bà Hilda chẳng có gì ở căn nhà này. Nhưng bà Hilda không còn im lặng như trước. Bà nói, một nửa mảnh đất đã được đăng ký dưới tên tôi. Bây giờ tôi đã có nhà rồi. Đó là câu nói đầy dứt khoát. Có lẽ sau quá nhiều tháng ngày nhẫn nhịn, bà Hilda cuối cùng cũng muốn tự bảo vệ phần đời còn lại của mình. Ali bước lên phía trước. Anh yêu cầu Murat đừng tiếp tục gây chuyện. Anh nói Murat không có quyền can thiệp vào cuộc sống của bà Hilda. Rồi Ali cảnh cáo, Hilda không liên quan gì đến ông nữa. Cút ra ngoài. Tôi sẽ gọi cảnh sát. Cuối cùng, Murat cũng phải rời đi. Khi bóng ông khuất dần ngoài cánh cổng, căn nhà mới chậm rãi trở lại yên tĩnh. Nhưng đó không phải là sự yên tĩnh nhẹ nhõm, mà là sự im lặng sau một cơn giông. Bà Hilda nhỏ giọng nhắc mọi người. Nói nhỏ thôi. Danh tiếng của chúng ta ở đây đã bị ảnh hưởng rồi. Ali vẫn chưa hết tức giận. Anh nói Murat thật sự quá thiếu hiểu biết. Rồi anh quay sang nhắc Parisa. Đừng bao giờ bênh vực Murat. Parisa đáp rằng cô sẽ không bênh Murat. Nhưng trong cuộc cãi vã vừa rồi, những lời nói của Parisa cũng khiến mọi chuyện trở nên phức tạp hơn. Bởi Parisa từng muốn Murat đưa bà Hilda đi. Có lẽ trong lòng cô đã quá mệt mỏi với những mâu thuẫn trong căn nhà này. Nhưng nếu không có Ali ở đó, Murat có thể đã cố ép bà Hilda rời khỏi nơi bà muốn ở. Và rồi, sau khi chiếc xe chở cát đã đổ xong, sau khi cánh cổng lại khép lại, mọi người nhìn khoảng sân nhỏ với những đống cát còn ngổn ngang. Căn nhà của Ali từ khi có Parisa dường như rất hiếm khi có một ngày thật sự bình yên. Parisa luôn mang trong lòng sự ganh tị và bất an. Không chỉ với Sakina, không chỉ với bà Hilda, mà ngay cả Hakan, đứa con ruột của Ali, cũng nhiều lần trở thành nguyên nhân khiến cô khó chịu. Điều đó khiến Ali rơi vào một hoàn cảnh vô cùng khó xử. Một bên là người vợ hiện tại, một bên là người mẹ đã luôn ở cạnh anh, một bên là đứa con trai mà anh yêu thương. Và giữa tất cả những con người ấy, Ali chỉ có thể tiếp tục gồng mình, vừa sửa lại sân nhà, vừa bảo vệ bà Hilda, vừa cố giữ cho căn nhà này không bị những cuộc cãi vã và tổn thương phá vỡ thêm một lần nữa.